Tết gần tới rồi mà dạo này mắt hay mờ quá à. Mở ví ra không thấy đồng nào hết trơn. Làm gì mới lãnh lương ra hết tiền nữa rồi? Tại em sợ người ta biết em có tiền nhiều nên em xài hết trơn rồi. Rồi em làm tháng lương nhiều? Em nói thẳng luôn đó, tháng lương em làm 10 triệu đó. Chịu khó, chịu áp lực, chịu nghèo, chịu chơi, chịu nhậu, chịu mặt dày, chịu bị chửi, chịu kéo bè phái, chịu kiếm chuyện, chịu nói xấu, được chưa? Đã anh nói bao nhiêu lần rồi, đừng ăn xài phung phí. Hở ai rủ đi chơi cái đi à, mai mốt người ta rủ không có đi nữa nghe không? Đúng. Anh biết tại sao anh nói em không nghe không? Anh chửi em không buồn không? Tại sao? Tại em mệnh thổ, sở hữu lỗ tay cây. Ô cái gì hoài vậy trời? Từ từ